Chuyến đi Malaysia lần này được sinh ra để phục vụ cho mục đích học thuật. Tuy nhiên, tụi mình đã vô tình biến nó thành một chuyến đi du lịch. Mặc dù vậy, nó cũng động lại trong mình một cái báo cáo cuối kỳ. Nếu mà không hoàn thành thì có khả năng mình sẽ bị rớt môn và không ra trường được. Vì là chuyến đi thực tập nên là kế hoạch đã được lên rất là bài bản. Nhưng không may phần được lên chi tiết nhất thì lại là ăn uống. Vì là chuyến đi tự túc, khi đến sân bay quốc tế thì cũng có nhiều lạ lẫm. Nhưng lạ nhất vẫn là hai đứa em gái Trâm và Tín. Bọn nó đã bị bắt tạm giam ngay tại chốt nhập cảnh vì không biết tiếng Anh mà còn cố ra hiệu giúp đỡ nhau. Người ta tưởng qua làm gái, khiến cả bọn phải đợi chờ dù ai cũng đói bụng và quán ăn ở trung tâm thì cách tận 60 km. Vừa đến nơi, tụi mình đã chọn ngẫu nhiên một cái nhà hàng may mắn nhất trong danh sách. Và may thật, nó là cái nhà hàng mắc nhất trong 5 ngày ở Malay luôn. 719 ringgit hả? 3,5 triệu. 3,5 triệu. Những địa điểm được chọn tham quan bắt buộc phải có giá trị phục vụ cho đề án tốt nghiệp của bọn mình. Ít nhất là một trong các khía cạnh kiến trúc, lịch sử, văn hóa, năng lượng. Và nó cũng phải thuận tiện để di chuyển trong khoảng thời gian ngắn ngủi với ngần ấy con người. Vì tụi mình chỉ có khoảng 2 ngày ở Kuala Lumpur, sau đó tụi mình sẽ đi phố cổ Penang. Rex KL từng là một rạp chiếu phim cũ bị cháy vào năm 1972, nay được chuyển đổi chức năng thành một trung tâm văn hóa nghệ thuật bao gồm nhà sách, triển lãm, hội thảo, v.v. Những má drawer chứa sách bằng gỗ lấp đầy tòa nhà tạo nên một không gian cực kỳ ấm áp và gần gũi. Bên này kẹt xe quá. Không ngon. Đặt Grab 15 phút, 20 phút mới có xe. Kẹt cứng nhắc à. Lên hồi đầu ta xài con X30 mà lấy nét mà nó đỉnh đã luôn. Vậy ta sẽ thiệt nhà hàng. Nói tiếng Việt gia điện nghe quen không? Tiếng Việt nào này. Đây là đường đi qua Thủy Cung ngay Tháp Đôi nha các bạn. Mưa rồi các bạn ơi. Cơn mưa đầu tiên. Phàm trên đời, ai đi Malay mà không ghé Tháp Đôi là sẽ bị mẹ đánh chết. Vừa kẹt xe vừa mưa, nhưng tụi mình cũng phải tới chụp vô hình cho có với người ta. Thấy bình thường. Tới đó thôi mẹ ơi, đồ miễn phí mà. Thôi đi quay cho mẹ coi. Ai muốn cái gì thì ra. Cái là tôi uống rượu rồi. Cái gì cũng có lòng sống nè. Đứa làm rồi đó, giống ngon vậy. Ăn gì? Này là đây nè. Cái này của mình đó. Ăn nhiều đó đi. Khô từ từ nha, vô này vừa khâu. Đó, về rồi đó. Cay quá. Từ khi mình ăn cái mì này, mì Pedas của Malaysia, mì Samyang chỉ còn là cái tên thôi nha. Cay quá. Tụi ra sáng ở nhà trở lẹ, bây giờ đấu tranh với gói này nữa. Ủa là mới tắt hả? Nó trong nóng ngoài lạnh luôn á. Nó hớt rồi các bạn. 10 phút đi bộ. Hết chưa? Nó ngất rồi các bạn. Cái này nó ăn cay tốt nha, nó không có than như tụi mình. Nó nói bình thường. Ăn mì tôm. Thua mẹ đi, mày đặt nữa.
này chỉ trưng bày từ tháng 12 tới tháng 6 thôi là sẽ ngưng. Hồi giáo là quốc giáo của Malaysia, khắp nơi là công trình mang dấu ấn đạo Hồi. Nhưng để khám phá nhanh nhất thì mình nên chọn bảo tàng. Đây là bảo tàng nghệ thuật Hồi giáo, trưng bày những cổ vật từ nhiều thế kỷ trước như là kinh thánh, bản thảo, y phục cổ. Đặc biệt là những bức tranh trong triển lãm ngắn hạn này mang lại cho mình một ấn tượng rất mạnh về đạo Hồi, tuy là trước đó mình cũng chưa từng tìm hiểu kỹ lắm. Chất liệu sáng tác tranh được sử dụng từ những ký tự trong bảng chữ cái Ả Rập, rất tinh xảo và tỉ mỉ, bố cục cũng rất đẹp. Những bức tranh này được chiếu đèn spotlight có tiết diện hình vuông, nhìn như hộp đèn vậy. Dù mình không có đọc được tiếng mì gói nhưng mà tỷ lệ rất là đẹp nha. Cái cuốn sách dát vàng luôn á. Mấy cái chi tiết này là chắc 1 ly, 1 đến 2 ly thôi đó, nhỏ xíu vậy đó. Anh sách nhỏ gì? Mấy cuốn sách này siêu nhỏ luôn á. Ồ, đọc được nè, quá đẹp rồi. Đọc được mà. Quá kẹt xe rồi nha, 4 giờ chiều. Giờ mình chiều kẹt xe quá mà giá Grab thì trời mưa lại mắc nên là mình quyết định đi bộ ra MRT để đi tàu qua bên kia. Chỉ có mấy cây số rồi. Mình ở đâu nó có ghim vậy? KL Central. Có tiền luôn nè. Đây. Rồi giờ đi tàu qua Basasani. Dear passengers, I welcome you to fill the women's coach seats first. Thank you. Station B Coupling. Ok, tới MDK. Bên đây là mình phải bấm xin đường, nãy giờ mình đứng đợi đèn đỏ như bị khùng vậy. Má sao đi vô chỗ này cũng không biết nữa. Giờ đi bộ ra tàu mà đi khùng đi điên rồi, chết rồi. Quá đã. Không lọc em nó không. Quá không. Con này là con raccoon nè các bạn, hay còn gọi là con trùng lùi á. Nhờ vào việc thiếu kiến thức đọc bản đồ giao thông công cộng, tụi mình đã nhầm MRT và BRT, vô tình giúp rèn luyện sức khỏe thụ động bằng 3 km đi bộ nhưng đổi lại là tiết kiệm tiền, vì tụi mình đã tới thẳng thủy cung mà không tốn tiền vé tàu. Hai con bé này nó đòi đi thủy cung chứ mình thích đi sở thú xem gấu trúc hơn, tại sở thú quá xa nên đành coi cá vậy. 15 cây chưa? 15 cây rồi. Hôm nay tụi mình đi bộ 15 km. Đây cũng chính là lúc mà chúng tôi dành một tí thời gian để chữa lành cho đôi chân của mình. Mệt quá. Mình đang ở chùa Bà Thiên Hậu. Nhiệt độ ở đây có phải nói là 100 độ á. Nắng khủng khiếp luôn á. Cầm dù mình vẫn nắng nha, đổ mồ hôi. Đây là một trong những ngôi chùa Trung Hoa lớn nhất Đông Nam Á, kế thừa những đặc điểm kiến trúc điển hình của Trung Hoa cổ như là đấu củng 3 tầng, mái lợp ngói hoàng lưu ly, các chi tiết điêu khắc hình linh thú như là rồng, phượng hoàng, sư tử và cá. Đồ ăn truyền thống ở Malay hầu hết sẽ có vị cà ri, nhiều gia vị nên cũng khá dễ ăn với người Việt.
nhưng nhược điểm của nó là rất ít rau. Để tránh bị táo bón thì mình sẽ chọn thêm những quán của người Hoa để cân bằng. Sầu riêng chiên. Được rồi. Rồi nha. 7 là 350. 7 là tính luôn 15 đó. 300. Rồi 350 là đúng rồi đó. Ok rồi, go mua. Chưa không? Miếng ấy không cắn vô miếng dâu vậy. Món này là bakuti. Anh nhớ là cái mùi nó rất là lạ. Mình test đang thử thịt sườn thuốc bắc. Quán này giống như chưa, cái quán có bán rồi chưa? Cái hẹp đi. Có thịt gà hả? Gà heo mà không biết ngon. Ấy mà ngon. Ngon. Thịt nó mềm.